Nếu bạn là người tập gym đều đặn, ăn uống kiêng khem, hạn chế đủ thứ mà cân nặng vẫn không thay đổi, thì trước khi tự trách bản thân, mình muốn bạn dừng lại một chút. Có thể bạn không thích nghe điều này, nhưng rất nhiều người trong hoàn cảnh đó thực ra không hề làm sai. Họ chỉ đang hiểu sai cách cơ thể vận hành mà thôi. Có bao giờ bạn tự hỏi vì sao có những người tập ít hơn bạn, ăn trông thoải mái hơn bạn mà họ vẫn giảm mỡ đều đều? Còn bạn thì tập ngày nào cũng có mặt, mồ hôi ướt áo, bữa ăn lúc nào cũng cân đo đong đếm, vậy mà cân nặng đứng im như bị đóng băng. Lúc đầu bạn nghĩ là do mình chưa đủ quyết tâm, sau đó bạn nghi ngờ giáo án tập. Rồi dần dần, rất nhiều người bắt đầu đổ lỗi cho gen, cho cơ địa, cho số phận. Nhưng sự thật là, phần lớn những người đó đang chơi một trò chơi mà họ không biết luật. Luật đó liên quan đến một con số mà rất nhiều người tập luyện, giảm cân, tăng cơ chưa từng được giải thích đúng. Con số đó tên là TDEE. Nghe tới đây, có thể bạn đã thấy hơi khoa học rồi. Nhưng khoan, đừng vội tắt video hay bỏ qua. Mình không định biến bạn thành chuyên gia dinh dưỡng. Mình chỉ muốn bạn hiểu cơ thể mình đang tiêu hao năng lượng như thế nào bằng cách đơn giản nhất có thể. Hãy tưởng tượng cơ thể bạn giống như một chiếc xe. Mỗi ngày bạn đổ vào xe một lượng xăng nhất định, đó là thức ăn. Và mỗi ngày chiếc xe đó cũng đốt đi một lượng xăng nhất định, đó là năng lượng bạn tiêu hao. Nếu bạn đổ nhiều xăng hơn mức xe đốt, xăng sẽ dư lại. Nếu đổ ít hơn, xe buộc phải lấy xăng dự trữ ra dùng. Đơn giản vậy thôi. TDEE chính là lượng xăng mà cơ thể bạn đốt hết trong một ngày, tính từ lúc bạn mở mắt ra buổi sáng cho tới khi bạn đi ngủ. Nó bao gồm tất cả mọi thứ bạn làm trong ngày, chứ không chỉ riêng việc tập gym. Từ việc thở, tim đập, não hoạt động, cho tới việc đi lại, ngồi làm việc, dọn nhà, leo cầu thang và dĩ nhiên là cả tập luyện. Và đây là sự thật rất thẳng thắn. Nếu bạn ăn nhiều hơn TDEE, bạn sẽ tăng cân. Nếu bạn ăn ít hơn TDEE, bạn sẽ giảm cân. Nếu bạn ăn xấp xỉ TDEE, cân nặng của bạn sẽ được duy trì. Không có phép màu nào vượt qua được quy luật này. Vấn đề nằm ở chỗ, rất nhiều người không hề biết TDEE của mình là bao nhiêu. Họ ăn theo cảm giác, tập theo cảm hứng, rồi hy vọng kết quả sẽ tự nhiên xuất hiện. Khi không thấy thay đổi, họ nghĩ là do mình chưa đủ cố gắng, nên lại ăn ít hơn nữa, tập nhiều hơn nữa, cho tới khi cơ thể bắt đầu mệt mỏi, mất sức và đôi khi phản kháng ngược lại. Để hiểu vì sao chuyện đó xảy ra, bạn cần hiểu cơ thể đốt năng lượng bằng những cách nào. Trước hết, ngay cả khi bạn không làm gì cả, cơ thể bạn vẫn đang tiêu hao rất nhiều năng lượng. BMR, Basal Metabolic Rate, trao đổi chất cơ bản, chỉ để duy trì sự sống thôi. Thở, tuần hoàn máu, điều hòa thân nhiệt, hoạt động não, cơ thể đã phải đốt một lượng calo không hề nhỏ. Đây là phần chiếm tỷ lệ lớn nhất trong tổng năng lượng tiêu hao mỗi ngày. Chính vì vậy, những người có nhiều cơ bắp thường đốt nhiều năng lượng hơn, ngay cả khi họ chỉ ngồi yên. Cơ bắp là mô tốn xăng, còn mỡ thì không. Tiếp theo, ăn cũng tiêu hao năng lượng. TEF, Thermic Effect of Food, năng lượng tiêu hóa thức ăn. Khi bạn ăn vào, cơ thể phải tiêu hóa, hấp thu và xử lý thức ăn đó. Đặc biệt, thực phẩm giàu đạm khiến cơ thể phải làm việc nhiều hơn trong quá trình tiêu hóa. Đây là lý do vì sao ăn đủ protein thường giúp bạn no lâu hơn và ít thèm ăn vặt hơn, dù tổng lượng calo không nhất thiết cao hơn. Rồi đến phần mà ai cũng nghĩ là quan trọng nhất, tập luyện. EAT, Exercise Activity Thermogenesis, năng lượng do tập luyện. Gym, chạy bộ, đạp xe, HIIT, tất cả đều đốt năng lượng, điều đó không sai. Nhưng điều khiến nhiều người bất ngờ là phần năng lượng đốt từ tập luyện thường không chiếm tỷ lệ lớn nhất trong ngày, trừ khi bạn là vận động viên hoặc tập với khối lượng rất cao. Điều này không có nghĩa là tập luyện không quan trọng, mà nó chỉ là một mảnh ghép trong bức tranh tổng thể. Mảnh ghép cuối cùng, và cũng là mảnh ghép thường bị bỏ qua nhất, chính là những hoạt động hàng ngày ngoài phòng tập. NEAT, Non-Exercise Activity, Thermogenesis, năng lượng của mọi hoạt động khác. Đi bộ, leo cầu thang, dọn nhà, đi lại trong công việc, đứng lên ngồi xuống, thậm chí là những cử động nhỏ trong ngày. Hai người có thể tập gym giống hệt nhau, ăn uống gần giống nhau, nhưng nếu một người ngồi suốt cả ngày, còn người kia đi lại nhiều, thì tổng năng lượng tiêu hao mỗi ngày có thể chênh nhau vài trăm calo. Và vài trăm calo mỗi ngày, cộng dồn theo thời gian, chính là sự khác biệt giữa giảm mỡ và không giảm. Tới đây, chắc nhiều bạn sẽ hỏi, nghe thì hiểu rồi, nhưng vậy rốt cuộc tôi tính TDEE kiểu gì? Câu trả lời là, bạn hoàn toàn có thể tự tính, nhưng bạn không cần học thuộc bất kỳ công thức toán học phức tạp nào cả. Cách đơn giản nhất là sử dụng các công cụ tính TDEE có sẵn. Chỉ cần lên Google, gõ TDEE Calculator hoặc TDEE Calculator Mifflin, nhập cân nặng, chiều cao, tuổi và mức độ vận động của bạn. Chỉ mất vài giây, bạn sẽ có một con số ước tính.
Con số đó không cần phải chính xác tuyệt đối. Nó không phải là chân lý bất biến. Nó chỉ là một điểm mốc để bạn bắt đầu. TDEE không phải là con số để thờ, mà là con số để thử và điều chỉnh. Cách làm đúng là như thế này. Bạn tính TDEE ước tính rồi ăn xoay quanh con số đó trong khoảng 1 đến 2 tuần. Sau đó, bạn quan sát cơ thể mình. Nếu cân nặng giảm, nghĩa là bạn đang ở trạng thái thâm hụt. Nếu cân nặng giữ nguyên, đó rất có thể là TDEE thực tế của bạn. Nếu cân nặng tăng, nghĩa là bạn đang ăn dư. Cơ thể bạn, qua phản hồi thực tế, sẽ là máy tính chính xác nhất. Và khi ráp tất cả những điều này lại, bạn sẽ bắt đầu hiểu vì sao mình tập mãi mà không giảm. Rất có thể bạn tập rất chăm, nhưng phần lớn thời gian còn lại trong ngày bạn ngồi quá nhiều. Hoặc bạn nghĩ mình ăn ít, nhưng thực ra tổng lượng năng lượng nạp vào vẫn ngang bằng hoặc cao hơn mức cơ thể bạn đốt. Cũng có thể TDE của bạn đã giảm theo thời gian, nhưng bạn vẫn ăn như cũ mà không nhận ra. Một trong những hiểu lầm phổ biến nhất là nghĩ rằng chỉ cần tập nhiều hơn là đủ. Thực tế là nếu bạn tập luyện chăm chỉ nhưng vẫn ăn vượt TDEE, bạn vẫn có thể tăng mỡ. Ngược lại, có những người tập không quá nặng nhưng ăn uống phù hợp với TDEE và duy trì mức vận động hàng ngày tốt, họ vẫn giảm cân đều. Một hiểu lầm khác là càng ăn ít thì càng giảm nhanh. Việc cắt calo quá sâu trong thời gian dài có thể khiến cơ thể giảm mức tiêu hao năng lượng, làm bạn mệt mỏi, mất cơ và rất dễ tăng cân trở lại khi ăn bình thường. Giảm cân bền vững không phải là hành trình hành hạ bản thân, mà là quá trình điều chỉnh thông minh. Cũng cần nhớ rằng TDEE không phải là con số cố định. Khi bạn giảm cân, cơ thể nhỏ hơn, nhu cầu năng lượng cũng thay đổi. Khi bạn vận động ít hơn, ngủ kém hơn, căng thẳng hơn, TDEE cũng có thể bị ảnh hưởng. Vì vậy, việc theo dõi và điều chỉnh theo thời gian là điều hoàn toàn bình thường. Nếu mục tiêu của bạn là giảm mỡ, bạn chỉ cần ăn thấp hơn TDEE một chút, khoảng 10 đến 20%. Nếu bạn muốn duy trì cân nặng, ăn xấp xỉ TDEE. Nếu bạn muốn tăng cơ, ăn cao hơn TDEE một chút, kết hợp với tập luyện phù hợp. Những điều nhỏ như đi bộ sau ăn, đứng dậy vận động mỗi giờ làm việc, hay ưu tiên ăn đủ đạm có thể giúp bạn tăng tiêu hao năng lượng mà không cần ép mình tập thêm cho mệt. Cuối cùng, mình muốn bạn nhớ điều này. Bạn không thất bại. Bạn chỉ đang cố gắng rất nhiều trong khi chưa thực sự hiểu luật chơi. TDEE chính là luật chơi đó. Khi bạn hiểu nó, bạn sẽ không còn ăn uống trong mù mờ, không còn tập luyện trong hoang mang, và bạn biết chính xác mình cần điều chỉnh ở đâu để tiến gần hơn tới mục tiêu của mình. Nếu tới đây bạn cảm thấy hóa ra là vậy, thì rất có thể bạn đã tìm ra mảnh ghép còn thiếu bấy lâu nay. Và khi đã hiểu luật, trò chơi sẽ trở nên công bằng hơn rất nhiều. Nếu bạn thấy video này giúp bạn hiểu rõ hơn về ăn uống, tập luyện và cơ thể của chính mình, thì hãy bấm đăng ký kênh. Không phải để ủng hộ tôi, mà để bạn không tiếp tục bị dắt mũi bởi mấy lời khuyên mập mờ ngoài kia. Nội dung trong video này chỉ mang tính chia sẻ kiến thức và giáo dục, không phải tư vấn y khoa cá nhân. Mỗi cơ thể là một trường hợp khác nhau. Tuổi tác, bệnh lý, tiền sử sức khỏe, mức vận động đều ảnh hưởng đến kết quả. Nếu bạn có bệnh nền, đang điều trị hoặc có bất kỳ vấn đề sức khỏe nào, hãy trao đổi trực tiếp với bác sĩ hoặc chuyên gia y tế trước khi áp dụng. Hiểu đúng là bước đầu tiên, nhưng trách nhiệm với cơ thể mình luôn là của bạn.